tan chảy trước tình bạn ngọt lịm giữa cún cưng và em bé. Giữa trẻ em và thú cưng không tồn tại bất kỳ sự ràng buộc nào, đó là một tình bạn ngọt ngào, trong sáng mà bất kỳ ai nhìn vào cũng phải tan chảy. Tình bạn với cún cưng mang lại rất nhiều niềm vui cho một đứa trẻ, và hơn tất cả, những chú chó có thể dạy cho trẻ nhiều kỹ năng sống và đem lại cảm giác an toàn cho trẻ. Đoạn clip dưới đây đã ghi lại những khoảnh khắc âu yếm không thể tách rời giữa bé gái và chú chó của em. Cách họ ôm nhau, bảo vệ và trao cho nhau những ánh mắt trìu mến cũng đủ hiểu mối quan hệ này đặc biệt đến nhường nào. Bất cứ người nào nếu lớn lên có một người bạn bốn chân bên cạnh, chắc chắn sẽ có rất nhiều kỷ niệm đẹp trong tuổi thơ của mình. Còn điều gì tuyệt vời bằng khi có một người bạn luôn bên cạnh, chơi đùa với mình mỗi ngày. Đối với một đứa trẻ, chúng đơn giản chỉ cần một người bạn như vậy. Các bạn đã xem, nếu thấy hay cho mình xin nút bấm like và đăng ký kênh nhé.